tiền nhà kiện mà đại kiện mà krim mới thiệt lên ô mày chi chứ anh tích ở hai ơi sang này thì là ồ hô anh đi vô khơi thì anh vô cục đó đây bài to ăn lên broken camera. Hey, let's go on to new scan. Has broken camera. The waters of Fanta is broken camera. Okay. Okay, everyone to scan for drink.